Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn mã Firewall FPR1150-NG-FPCAP K9 của Cisco, rất là phù hợp để mà sử dụng cho các cái không gian văn phòng có quy mô nhỏ hoặc là các cái văn phòng chi nhánh ở xa. Và đây là cái model có năng lực mạnh nhất trong dòng Firewall Cisco Firepower 1000 series. Các bạn có thể xem qua thông số của thiết bị trong bảng này nhé. FPR1150-NG-FPCAP-K9 là phiên bản sử dụng hệ điều hành FTD của Cisco. Và các bạn sẽ sử dụng cái firmware này khi mà chúng ta cần sử dụng các cái dịch vụ như là web filter này, rồi là application filter này, rồi là antivirus và rất nhiều những cái tính năng khác nữa. Ngoài ra thì FPR1150 cũng có một phiên bản nữa chạy ở firmware ASA và các bạn hoàn toàn có thể chuyển đổi qua lại một cách linh hoạt giữa hai firmware này với nhau, tùy thuộc vào việc là bạn đang quen sử dụng cái nền tảng nào. Với firmware ASA thì các bạn sẽ cấu hình bằng phần mềm ASDM và CLI, còn với phiên bản FTD thì chúng ta sẽ cấu hình hoàn toàn bằng giao diện web. Ok, còn bây giờ thì mình sẽ unbox thiết bị để cho các bạn xem chi tiết thiết kế của sản phẩm như thế nào nhé. Đó, đây là bên trong của thiết bị này. Thì các bạn sẽ thấy là phụ kiện đi kèm thì có sẵn một dây nguồn này. Đây là dây nguồn AC. Ngoài ra thì sẽ có thêm những cái tờ giấy chứng nhận license như thế này. Và cuối cùng ở đây thì cũng có một cái bộ rack mount kit nữa để chúng ta có thể là cố định thiết bị vào trong cái tủ rack. Ok, thì các bạn sẽ thấy đây là mặt sau của thiết bị này, cũng không có gì nhiều ngoài cái logo Cisco cũng như là cái tên dòng Firepower 1000 series. Ở đây thì sẽ là các cái mắt lưới thuộc bộ phận quạt của thiết bị để nó sẽ hút gió từ bên ngoài vào và làm mát cho thiết bị ở bên trong, các cái linh kiện bên trong. Ok, chúng ta sẽ xem tiếp đến thiết kế mặt trước của thiết bị nhé. Ở mặt trước thì các bạn sẽ thấy là ngoài cùng có một cái cổng nối đất này để đảm bảo an toàn về điện khi mà chúng ta sử dụng thiết bị. Bên cạnh thì sẽ là cổng nguồn AC, đầu vào là 100 đến 240V và có sẵn cái công tắc bật tắt nguồn đây. Đó. Tiếp theo thì ở đây là một cái cổng USB 3.0 Type A này. Thì cổng này thì sẽ dùng để mà chúng ta có thể là upgrade firmware này, hoặc là lấy log của firewall, hoặc là backup cho firewall, vân vân. Và tiếp theo thì sẽ là hai cái cổng console đánh dấu màu xanh dương này. Đó, thì cổng nhỏ nhỏ này thì sẽ là cổng mini USB console. Cổng lớn hơn là cổng RJ45 console. Và chúng ta có cổng nào thì chúng ta sẽ dùng cổng đó cho nó tiện và dùng để chúng ta kết nối vào máy tính và cấu hình CLI cho thiết bị. Bên trên cái cổng console RJ45 thì sẽ là một cái cổng quản trị MGMT chuyên biệt. Và cổng này thì chúng ta có thể ép vào trong một cái VIS riêng biệt để cài đặt các cái policy, các cái security cho cái VLAN quản trị. Và khi đó thì tất cả những cái traffic quản trị nó sẽ đi tách biệt hoàn toàn với những traffic khác ở trong mạng. Và nhờ đó thì cái hệ thống quản trị của chúng ta sẽ được bảo mật. Tiếp theo thì sẽ là 8 cổng RJ45 1GB này. Và các cổng này thì sẽ không hỗ trợ PoE các bạn nhé. Nếu như mà các bạn cần cấp nguồn PoE thì trong dòng Firepower 1000 series có duy nhất cái mã đó là FPR1010 sẽ hỗ trợ 2 cổng PoE cộng, tức là cấp tối đa 30W trên một cổng. Tiếp theo ở đây thì sẽ là hệ thống các cái đèn trạng thái của thiết bị như là đèn Power này, đèn Status hoặc là đèn Active này. Đèn Power thì sẽ báo hiệu trạng thái của nguồn đang bật hay đang tắt. Đèn Status thì sẽ báo hiệu tình trạng khởi động của thiết bị hoặc là tình trạng đang hoạt động bình thường hay là đang gặp một cái sự cố nghiêm trọng nào đó. Đèn Active thì sẽ báo hiệu tình trạng của tính năng dự phòng failover. Tiếp theo thì ở đây sẽ là một cái cụm có 4 cổng SFP này. Và bên trên thì là 2 cổng SFP cộng 10GB, còn bên dưới thì sẽ là 2 cổng SFP 1GB. Và các cái mã module quang hoặc là đồng 1GB hoặc 10GB có thể sử dụng cho các cái cổng này. Thì các bạn xem ở trong bảng nhé. Chúng ta sẽ lựa chọn tùy thuộc vào cái khoảng cách kết nối này cũng như là tốc độ kết nối này và cái dây dẫn quang đang sử dụng ở trong mạng nữa. Thì module quang bắt buộc nó phải cùng mode là single mode hoặc là multi mode với lại dây dẫn quang đang sử dụng trong mạng thì nó mới hoạt động được các bạn nhé. Tiếp theo ở đây thì sẽ là một cái nút reset nhỏ nhỏ này. Nút này thì chúng ta sẽ dùng để mà khôi phục lại cấu hình mặc định cho firewall. Và cuối cùng ở đây sẽ là một cái slot cắm storage lên tới 200GB, rất là lớn và rất là tiện dụng khi mà chúng ta cần tăng cái dung lượng lưu trữ cho firewall hoặc là chạy các cái ứng dụng API của bên thứ ba. FPR1150 cung cấp tổng thông lượng firewall cộng với lại application visibility and control lên đến 5,3 gigabit per second. Và khi chạy thêm cả IPS thì tổng thông lượng đạt 4,9 gigabit per second.
Đây là cái thông số cao nhất trong dòng Firepower 1000 series. Về số lượng user mà Firewall có thể hỗ trợ thì thực sự thì sẽ không có một cái hãng nào đưa ra cái con số này đâu. Nếu có thì họ sẽ giả định rằng là một user sẽ dùng một cái mức tài nguyên cố định nào đó, sau đó thì chia ra theo cái thông số của Firewall thôi. Và trong thực tế thì tài nguyên sử dụng cho mỗi thiết bị nó cũng sẽ khác nhau. Ví dụ FPR1150 hỗ trợ 2800 kết nối mới trên 1 giây, và chẳng hạn các cái thiết bị trong mạng của các bạn sử dụng trung bình là 100 kết nối mới trên 1 giây đi, thì khi đó nếu theo cái thông số thì chúng ta có thể sử dụng được cho 280 thiết bị. Tuy nhiên thì 2800 là một cái con số mà hãng đưa ra và trên thực tế có thể thấp hơn, cũng như là chúng ta cũng không nên dùng 100% hiệu suất của Firewall. Với mã này thì mình khuyến nghị các bạn là nên sử dụng cho một cái hệ thống khoảng 200 user thôi. Càng nhiều thì tài nguyên chia cho từng thiết bị nó sẽ càng bị thấp đi. Và với Firepower Service thì các bạn sẽ cần mua thêm các cái license theo từng tính năng sử dụng như là malware, protection, URL filter, application filter vân vân. Và khi mà có license thì thiết bị sẽ liên tục nhận được các cái nguồn cấp dữ liệu về mối đe dọa tự động từ Cisco Talos. Đây là cái hệ thống tình báo về các cái mối đe dọa mạng hàng đầu thế giới với đội ngũ các cái nhà nghiên cứu, phân tích và kỹ sư chuyên môn cao, giúp tăng cường cái khả năng phát hiện cũng như là bảo vệ nhanh chóng mạng trước các cái tác nhân đe dọa. Và qua đó thì có thể giúp hệ thống mạng của chúng ta chống lại các cái mối đe dọa đã biết cũng như là chưa biết. Tính năng lọc URL của thiết bị thì hỗ trợ lên tới 280 triệu URL và được sắp xếp thành các cái danh mục khác nhau, giúp chúng ta có thể nhanh chóng lọc được các cái web xấu. Các cái database này thì cũng liên tục được cập nhật thông qua Firepower Service. Đồng thời thì FPR1150 cũng được tích hợp VPN cho nhân viên văn phòng và chi nhánh làm việc từ xa với thông lượng IPsec VPN là 2,4 Gbps và số lượng VPN peer tối đa là 800. Tuy nhiên thì các bạn cần lưu ý là tính năng VPN side to side sẽ là miễn phí, được tích hợp sẵn ở trên Firewall rồi. Còn nếu mà chúng ta sử dụng VPN client to side thì chúng ta sẽ cần mua thêm cái license AnyConnect VPN. Và license này thì được bán theo số lượng VPN client và cần active bằng Smart License của Cisco. Và trên YouTube channel của Sentinity Shop thì mình cũng đã có video nói về các cái loại license cũng như là cách active trên Firewall Cisco rồi. Các bạn có thể tham khảo nhé. Link mình sẽ để ở bên dưới mô tả của video. Và vì đây là dòng tường lửa Next Generation cho nên là FPR1150 cũng được tích hợp rất là nhiều những cái tính năng bảo mật nâng cao, có thể kể đến như là Cisco Malware Defense for Network, cho phép phát hiện, theo dõi cũng như là phân tích và ngăn chặn phần mềm độc hại được nhắm mục tiêu và liên tục. Nó hoạt động liên tục cả trong và sau các cái cuộc tấn công. Và công cụ bảo mật Cisco AMP cho endpoint cũng được kích hoạt, hay là các cái chức năng Cisco Security Intelligence với hệ thống thông tin tình báo về các cái mối đe dọa liên quan đến IP, URL và DNS. Các cái chức năng bảo mật khác có thể kể đến như là AVC, Cisco IPS, Cisco Malware Analytics Sandboxing, Automated Threat Feed and IPS Signature Update. Thiết bị hỗ trợ mã nguồn mở để tích hợp API với lại các cái sản phẩm của bên thứ ba nhằm mang lại cái hiệu quả bảo mật tốt nhất. Và ngoài ra thì FPR1150 cũng hỗ trợ hai chế độ dự phòng khác nhau là Active và Active Standby. Chúng ta có thể cấu hình theo nhu cầu sử dụng thực tế. Về cách quản trị thì với phiên bản FTD, chúng ta sẽ sử dụng giao diện web Cisco FDM được tích hợp sẵn ở trên Firewall. Tuy nhiên thì giao diện FTD sẽ bị giới hạn nhiều tính năng về monitor. Trong trường hợp mà có nhiều firewall trong hệ thống hoặc là cần theo dõi và cấu hình chuyên sâu hệ thống thì các bạn có thể mua thêm cái giải pháp Cisco FMC để quản trị và cấu hình các cái firewall này. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về firewall Cisco FPR1150 trừ NGFW trừ K9. Chi tiết tất cả các cái tính năng cũng như là thông số kỹ thuật thì các bạn có thể xem ở trong link sản phẩm bên dưới mô tả video mình đã đính kèm nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNTT Shop một like, share cũng như là subscribe kênh nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.